lòng dân đất mẹ, lòng dân ca là cây cối nguồn, ta phát huy bảo tồn gìn giữ. Nước Việt Nam lịch sử ngàn năm, nền văn hóa tinh thần ý chí gieo vào lòng ta quý ta yêu, giúp cuộc sống tinh thần phong phú. Nét dân ca gìn giữ phan huy, mùa xuân đến lời chi hẹn ước, cung đàn dùng nâng bước ta đi nơi biển đảo biển thủy trú chốn. Tuổi xuân này dạo bước bên anh, câu lượn trướng ngọn lành tha thiết, hẹn anh đêm trăng khuyết lên non, khiến anh về trăng tròn trên núi.